UFO. Bị bay thành hình. Bị bay thành hai vòng nữa, hiểu không? Wow. The star. Đây là kỹ thuật là kỹ thuật là ngôi sao. The Eiffel Tower in Paris. Đây là tháp Eiffel. Tháp Eiffel nha rồi ha. Sao nó rối nè. Xuất sắc. Splitting the atom. Tức là chia mũi tên ra. The dog bite. Con chó cắn. This one is a little dangerous, okay? Nó hơi nguy hiểm các bạn nha, không có bị chó cắn không? Kỹ thuật chó cắn. Nó dính các bạn luôn hả? Chó cắn dính vô buồn luôn á. Interesting kìa. Wow. Bài lý tôi thôi. So when the children could do 10 tricks, they become white belt. 10 more tricks, yellow, green, eventually black belt. Đó, ông tạo ra những cái kỹ thuật như vậy và cứ 10. Why? Cái kỹ thuật này là kỹ thuật mắt đen ha, làm sao đập vô mắt vậy? Thấy không? Tức là kỹ thuật này là kỹ thuật là lắc lư là sấm sét mắt người nhất. Mà con nít nó gọi là mắt đen tại vì đa số cái đứa nào tập nó một bì mắt đen hết. Whoa. Mình nếu không hiểu tại sao nó không rối. Wow. Em có cái bộ 5 giờ sáng đó. Cuối cùng thì I said we need to put this in the system. tôi mới nhận ra được là chúng ta cần ứng dụng cái điều này vào hệ thống. 1,000 points. 1,000 points. 1.000 điểm bên này, 1.000 điểm bên kia, đồng thời cùng với nhau. Oh, yes, finally. Cuối cùng thì cũng đã nhận ra được I điều don't này. know why we didn't think of this earlier. Tôi cũng không hiểu tại sao mà chúng ta chưa phát hiện được cái này sớm hơn nữa. But finally. Nhưng cuối cùng thì cũng tìm ra được. Finally, you like this idea? Yes. Everybody know what to do. Mọi người đều biết là họ cần nên làm cái gì hết. 8 of the biggest network companies are going to crash spa party. They forgot. Họ quên cái cách làm sao để tổ chức spa party luôn. 3 years of online. Vì 3 năm làm online rồi đã chuẩn bị và mình có trước khi mình mở thị trường Việt Nam. It's all written for you. Đều viết cho các anh chị cho tất cả rồi. Step by step. Read the top line. What is the tool for the development? For the Tool for development, like the first one is remind teacher and it is you. For the new one, you should go. Oh yeah. Yeah. Help your team member answer these 1 hour. Get the people started. Yes. Smile every day. Can you 3 threes? Ba. Người ta nhận ra là người ta cần cái chuyện đó nữa. Artificial intelligence. Những cái công nghệ trí tuệ nhân tạo. We have a 75 scientists. Chúng ta có 75 nhà khoa học. Our employees. Và những cái người nhân viên của chúng ta. What do you think they do every day? Các anh chị nghĩ họ làm gì mỗi ngày vậy? They sit there do nothing. Some new skin. Họ là nhân viên của tập đoàn New Skin. They have to. Họ phải investigate. Họ phải liên tục làm nghiên cứu, đầu tư, develop. Họ phải cải tiến, innovate. Sáng tạo. That's their job. If they don't do it, của họ. Nếu họ không làm việc đó thì sao? If they don't do that, they will lose their job. Nếu họ không làm việc đó, họ sẽ bị mất việc. So they do their job. Do đó thì họ làm công việc của họ. New innovation, new technology, new products all the time. Và chúng ta có công nghệ cải tiến, sản phẩm cải tiến liên tục. And the other companies can't do that. Những công ty khác có làm được điều đó không hả? They don't have an innovation engine. Họ không có một cái đơn vị để mà cải tiến chuyện đó. They have to borrow money from the bank. Cái đó là gì? Họ phải mượn tiền từ ngân hàng. Sustain their operation. Để duy trì cái vận hành của doanh nghiệp. But now you all know interest rates are going up. Bây giờ các chị biết là gì ạ? Mọi inflation is going up.
nó sẽ càng đi lên nữa. They cannot pay their bills Và anymore. họ không thể nào duy trì được những cái hóa đơn hàng tháng nữa rồi. They're gonna go out of business. Nên là rời khỏi thị trường. This is our biggest opportunity. Đây là cái sự to lớn của công việc kinh doanh này đó. Why? Tại sao? Because New Skin has no debt. Bởi vì nó sẽ không có nợ. New Skin is one of the top companies, not only in the network marketing industry, but in the whole world of public traded company. We have the highest cash ratio. Nuskin không chỉ là một công ty về trong mảng network mà toàn thế giới luôn á, gần như là một công ty hoàn toàn không có nợ và thậm chí là cái tiền mặt dư ra rất là lớn. More than $400 million sitting in the bank. Hơn 400 triệu đô nằm sẵn cục ở ngân hàng đó. Để cho hiểu về chính sách này á, That's another topic another day. thì đó sẽ là một cái chủ đề khác của ngày khác. Today I don't have time to go through that with you. Hôm nay là tôi không có đủ thời gian để chia sẻ với các anh chị. But that is the biggest, Nhưng đây là cái điều lớn nhất, lớn nhất anh chị. magnet Cái nam châm thu hút to attract the biggest tycoons in the industry. để thu hút những cái cơn gấu lớn trong thị trường. Like Alan Nagao. Ví dụ như thầy Alan ở đây. What is legacy compensation plan? Về một cái bản chính sách mà nó gọi là để đời là sao các anh chị? We get paid Chúng ta được trả tiền for training the trainers. để đào tạo những cái nhà đào tạo khác, Train the trainers. đào tạo những nhà đào tạo. What we learn doesn't stop with us. Những gì mà chúng ta học á, nó sẽ không dừng lại ở chính bản thân của We mình đâu, get paid to pass on our knowledge. mà mình sẽ còn phải truyền đạt kiến thức của mình cho những cái thế hệ đi sau. The more you pass on, Và càng nhiều người các chị truyền đạt the được more cái gì people đó, you help, càng nhiều người các chị giúp đỡ được the điều more đó, people you teach, và những người mà các chị dạy the lại more á, people you train và các chị đào tạo cho họ and support, và hỗ trợ cho họ, the more you get paid. thì các chị sẽ càng được trả nhiều tiền. Leverage. Đây chính là sức mạnh của đòn You bẩy. want to do 100% Các chị muốn 10% and get paid for 100% what you do, và được trả 100% những gì mà các chị làm, or get paid 1% from 100 people. hay là các chị muốn 1% từ 100 người mà các chị đào tạo? Everybody do 1% Mọi người muốn 1% to make up that 100%. để mà có cái đòn bẩy đó. Win-win. Win-win, hai bên đều thắng. A true win-win business model. Một cái công việc kinh doanh mà cả hai bên đều thắng. This morning I was doing a presentation, that's why I wasn't here. Sáng nay tôi có một cái bài trình bày đó, nhưng mà sáng nay tôi không có mặt ở đây. I was doing a presentation with somebody in Peru, Tôi có một bài trình bày với một cái người bạn ở Peru, and I was explaining this part. và tôi giải thích về cái điều này ở đây. I don't succeed until you succeed. Tôi không thể nào thành công khi mà anh chưa thành công hết. You will lose them. Thì các chị mất họ luôn.